Chào mừng quý vị đến với chương trình Tàng Kinh Các, nơi đây chia sẻ những câu chuyện về trí tuệ người xưa, những bài học thành công từ cổ đến kim mà ai trong đời cũng một lần nên áp dụng. Chương trình Tàng Kinh Các mở ra cho bạn thấy những tấm gương về năng lực phán đoán, phân tích và năng lực phát minh sáng tạo phi phàm của các nhân vật thông minh giàu trí tuệ. Nếu như bạn có thể lĩnh hội được phương pháp và kỹ xảo tư duy của các nhân vật thông minh giàu trí tuệ đó, thì mời quý vị hãy theo dõi và thực hành ngay câu chuyện của ngày hôm nay. Tài năng nhìn thấu tương lai hàng trăm năm của nhà tiên tri số 1 Việt Nam. Có giai thoại kể rằng ở quê ông có một người học trò nghèo tên Bùi Sinh. Một hôm đến hỏi về kế làm giàu. Thương người học trò nghèo khổ cực, ông hỏi năm, tháng, ngày giờ sinh của anh ta rồi bảo: sáng mai đúng vào giờ dần, anh cứ ra chỗ bờ sông mà đón. Hễ gặp cái gì, dù dơ bẩn thế nào cũng vớt lên, anh sẽ giàu đấy. Bùi Sinh lại tạ ra về. Theo y lời dặn, sáng hôm sau, Bùi Sinh ra ngồi ở mé sông để đợi. Vừa lúc đó, trời đổ mưa xuống như chút nước, anh ta thối chí định quay về. Nhưng nghĩ đi nghĩ lại, vẫn dám kiên nhẫn xem lời cụ nói có đúng không. Ngồi chờ mãi, bỗng từ xa, một thầy người chết theo sóng tạt vào bờ, trình hình ngay trước mặt anh ta. Theo lời cụ, hễ gặp gì vớt lấy, nên mặc dù cái thây người đang thời kỳ phân hủy, anh vẫn cố gắng vớt lên. Khi đem được thây người lên bờ, trời bỗng tạnh mưa. Nghĩ là đêm này, anh ta xem lại đó là xác một người con gái, nhìn phục trang thì là người Trung Hoa. Trên người đem theo rất nhiều ngọc ngà châu báu và vàng bạc. Bùi Sinh liền lấy lại số của cải đó và chôn cất người con gái xấu số một cách cẩn thận. Sau đó chừng nửa tháng, bỗng có thông cáo rằng có một công chúa đi thuyền trôi Nam Hải. Không may thuyền bị bão đánh, tất cả mọi người trên thuyền đều chết hết. Không biết thi thể công chúa trôi giạt đến đâu. Nếu người nam nào vớt được xác, hãy báo sang Thiên Triều sẽ được trọng thưởng. Thế là Bùi Sinh được thưởng không biết bao nhiêu tiền của. Từ một anh học trò nghèo rất bùng tơi, anh ta bỗng trở thành một nhà giàu có nhất trong vùng. Hơn 500 năm trước, trên nước Việt Nam ta đã xuất hiện một nhân vật có tài năng kiệt xuất, được dân gian truyền tụng như một vị thánh của nước Việt. Ông không chỉ là người có phẩm đức cao thượng, học rộng biết nhiều, mà còn là một người tinh thông lý số, có thể dự đoán những sự kiện xảy ra trong hàng trăm năm tiếp theo. Những lời tiên tri của ông đến nay vẫn còn được tìm hiểu và luận giải. Xứ Nhà Thành lúc bấy giờ là Chu Sán, sau khi về nước đã nhận xét: An Nam lý học hướng Trình Tuyền, nghĩa là nước Nam về lý học có Trình Tuyền hầu. Tài năng tiên tri của ông có thể sánh ngang với Gia Cát Lượng bên Trung Hoa hay Nostradamus của Pháp. Nói đến đây, hẳn là quý khán giả đã biết Bình Đức muốn nhắc tới ai. Ông chính là Trạng Trình Nguyễn Bình Khiêm, nhà tiên tri số 1 trong lịch sử Việt Nam. Với tài năng tiên tri của mình, Nguyễn Bình Khiêm là một trong những nhân vật có ảnh hưởng nhất trong thế kỷ 16. Trong dân gian có rất nhiều giai thoại lưu truyền về tài năng trác tuyệt của ông. Người mẹ tinh thông lý số. Giai thoại về Nguyễn Bình Khiêm trước hết gắn liền với giai thoại về người mẹ của ông là bà Nhữ Thị Thục. Những giai thoại truyền thuyết về cuộc đời bà cũng ly kỳ tựa như những giai thoại về người con lỗi lạc của bà vậy. Bà là hình mẫu người phụ nữ rất hiếm gặp trong lịch sử Việt Nam, thông minh, quyết đoán, học rộng, giỏi văn chương kinh sử, lại tinh thông cả dịch lý tướng số, mang trí lớn của bậc trượng phu. Bà tâm niệm rằng nếu không lấy được người chồng làm thiên tử, thì con bà sinh ra sau này cũng phải làm thiên tử một nước. Sống dưới thời Hồng Đức, thời Trịnh Thị Nhất của nhà hậu Lê, bà đã biết trước rằng nhà Lê sẽ suy yếu, nên có ý kén một người chồng có tướng sinh quý tử, với mộng lớn con của bà sẽ làm thiên tử. Tìm mãi không gặp người vừa ý, nên mãi đến năm ngoài 30 tuổi, bà mới lập gia đình với ông Nguyễn Văn Định. Vốn là một thầy đồ ít tiếng tăm, xuất thân cũng chẳng phải dòng dõi danh giá, nhưng bà thấy ở ông có tướng sinh quý tử. Tương truyền, bà đã tính toán cẩn thận ngày giờ để sinh ra Nguyễn Bình Khiêm nhưng không thành. Chính vì thế, dù Nguyễn Bình Khiêm có tướng quý tử, nhưng không thể làm thiên tử mà chỉ làm đến trạng nguyên. Thuở nhỏ, Nguyễn Bình Khiêm chịu sự giáo dục nghiêm khắc của mẹ. Lớn lên, ông theo học quan Bảng Nhãn Lương Đắc Bằng. Một hôm cụ Bằng ốm, biết mình không sống được bao lâu, bèn gọi Nguyễn Bình Khiêm lại.
chỉ cho ông một cái cháp để trên đầu giường và nói: thầy cho con cuốn sách quý này vì chỉ có con mới có thể hiểu được nó. Bộ sách ấy chính là cuốn Thái Ất Thần Kinh. Nhiều người cho rằng Nguyễn Bỉnh Khiêm nhờ nghiên cứu cuốn sách này mà thông suốt được mọi việc trong quá khứ tương lai. Tổng đốc Hải Dương. Trạng trình Nguyễn Bỉnh Khiêm tạ thế ở tuổi 95, tương truyền trước lúc mất, ông có giao cho con cháu một ống tre sơn son thép vàng bịt kín hai đầu và dặn đúng 5 tháng ấy ngày giờ ấy phải trao cái ống này cho quan tổng đốc Hải Dương. Còn dặn thêm là tuyệt đối không được mở ống ra xem trước thời hạn và trừ quan tổng đốc ra, không ai được mở ống. Sau khi Nguyễn Bỉnh Khiêm mất, con cháu ông lâm vào cảnh đói nghèo sa sút. Đến đời thứ 7, cái ống tre ấy mới được rước lên dinh quan tổng đốc theo đúng ngày giờ đã định trong gia phả. Lúc này quan tổng đốc đang nằm nghỉ, nghe tin con cháu cụ Trạng mang thư đến gặp, ông rất ngạc nhiên vì cảm phục uy danh của cụ Trạng dù qua nhiều thế kỷ rồi mà vẫn như sấm động bên tai, liền truyền cho vào, đồng thời đi ra ngoài tiếp đón. Kỳ lạ thay, quan tổng đốc vừa bước khỏi giường nằm được mấy bước thì bỗng dầm một cái, chiếc xà nhà bằng gỗ nặng không biết bị mọt ăn học từ bao giờ rơi xuống ngay chỗ giường ông vừa nằm. Sau một phen hú vía, quan tổng đốc mới trấn tĩnh lại và mở ống tre ra xem. Thấy bên trong có một cuộn giấy để 2 câu thơ: ngã giải nhĩ thượng lương chi ách, nhĩ cứu ngã tử tôn chi bần. Nghĩa là cứu ngươi thoát nạn đổ nhà, người nên cứu cháu con ta khỏi nghèo. Quan tổng đốc giật mình biết rằng cụ Trạng Trình đã cứu mình một mạng. Ông cực kỳ bội phục cụ, đồng thời cho con cháu cụ Trạng nhiều tiền của để đền ơn. Thánh nhân mắt mù. Giai thoại còn nói rằng trước khi chết, Trạng Trình có ghi vào gia phả và dặn con cháu rằng: bình sinh ta có làm sẵn một tấm bia đá, khi ta nhắm mắt rồi, các ngươi phải nhớ khi hạ quan tài xuống, phải để tấm bia đá ấy lên nắp rồi sẽ lấp đất sau. Sau này hãy có người lạ đến viếng mộ ta mà nói rằng thánh nhân mắt mù, phải lập tức mời người ấy về nhà, yêu cầu họ cải hướng mộ lại cho ta. Khi chưa xảy ra, nhớ không được cải cát, nếu trái lời, dòng dõi về sau sẽ lụi bại. Con cháu y lời. Khoảng 50 năm sau, một hôm có người Tàu là một nhà địa lý rất giỏi, vì nghe tiếng Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm đã lâu, muốn sang đây xem di tích của cụ. Ông người Tàu đến nhìn ngôi mộ của cụ một lúc rồi nói: cái huyệt ở đằng chân sờ sờ thế kia mà không biết, lại tự đem đặt mộ thế này, vậy mà gọi là thánh nhân, có mà thánh nhân mắt mù. Người trong nhà nghe thế vội vàng nói lại với ông trưởng tộc. Ông ta liền cho 10 người Tàu kia về nhà, xin xoay lại hướng ngôi mộ. Khi được đề nghị như vậy, ông người Tàu cho rằng mình giỏi hơn Trạng Trình lấy làm tự đắc lắm. Ông ta bảo với người nhà Trạng Trình rằng: không cần đem đi đâu xa, chỉ đào lên rồi xoay lại một chút là được. Khi tấm bia đá được đào lên, mọi người mới thấy mấy dòng chữ: ngũ thập niên liền mạch tại đầu, ngũ thập niên hậu mạch quay gốc, hậu sinh nhĩ bối há năng chi, hạ vị thánh nhân vô nhĩ bụng. Có nghĩa là ngày nay mạch lộn xuống chân, 50 năm trước mạch dâng đằng đầu, biết gì những kẻ sinh sau, thánh nhân mắt có mù đâu bao giờ. Đọc xong, ông thầy Tàu sợ toát mồ hôi và lúc đó mới bội phục tài năng của Trạng Trình. Nguyễn Công Trứ phá đền. Lại có chuyện kể rằng năm Minh Mạng thứ 14, dinh điền sứ Nguyễn Công Trứ được vua điều đi khẩn hoang ở vùng Hải Dương. Khi ông đào một con sông thì phải phá đền thờ Trạng Trình mới khơi thông được dòng nước. Nguyễn Công Trứ bèn ra lệnh cho dân phu đến phá đền. Trước khi phá, Nguyễn Công Trứ sai người vào đền mang bát hương ra, thì chợt thấy dưới bát hương có một tấm bia đá nhỏ phủ vài điều. Sau khi lau sạch, tấm bia lộ ra dòng chữ: Minh Mạng thập tứ, thằng Trứ phá đền phải làm đền, nào ai đụng đến doanh điển nhà may.
Quá khiếp sợ, Nguyễn Công Trứ chẳng những bãi bỏ lệnh phá đền mà còn cho sửa sang lại khang trang hơn. Bằng câu nói làm nên lịch sử. Tài năng tiên tri của Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm không chỉ nổi tiếng trong các truyền thuyết dân gian mà trong chính sử, tài năng của ông cũng được ghi chép rõ ràng. Có thể nói, Nguyễn Bỉnh Khiêm có ảnh hưởng rất lớn, không chỉ tới thời đại ông sống mà còn ảnh hưởng tới lịch sử Việt Nam trong vài thế kỷ tiếp theo. Trong đó phải kể tới 3 câu nói làm nên lịch sử. Giữ chùa thờ Phật thì an toàn. Năm 1539, Nguyễn Kim chiếm được huyện Lôi Dương ở Thanh Hóa. Sang năm sau tiến vào Nghệ An, nhà Hậu Lê bắt đầu xác lập chỗ đứng trở lại trên lãnh thổ Đại Việt. Rồi Nguyễn Kim bị hàng tướng Dương Trắc Nhất đầu độc giết chết. Con rể Nguyễn Kim là Trịnh Kiểm lên thay, cầm quyền chỉ huy quân đội, giống như Tào Tháo của nhà Tào Ngụy. Trịnh Kiểm cũng mượn danh thiên tử để hiệu triệu thiên hạ, uy thế rất lớn. Năm 1556, vua Trang Tông mất không có con nối. Trịnh Kiểm lúc đó binh quyền rất lớn, muốn thay nhà Lê làm vua, nhưng còn ngại những lời dị nghị. Trong lúc đắn đo suy nghĩ, chợt nhớ tới Nguyễn Bỉnh Khiêm, người đang sống ẩn dật mà biết được sự chuyển biến của thời thế, sự xoay vần của càn khôn, nên ngay lập tức bí mật sai người đến mong được Trạng Trình cho lời khuyên. Khi người của Trịnh Kiểm đến nơi, mới chỉ kịp nhìn thấy chú Tiểu đang quét lá ngoài sân nhà. Chưa kịp nói gì, đã thấy cụ Trạng Trình nói vọng từ trong ra: giữ chùa thờ Phật thì an toàn. Ý nói giữ làm bề tôi của các vua Lê thì lợi hơn. Người hầu của Trịnh Kiểm vừa bất ngờ vừa hiểu ý, lập tức về tâu lại. Nghe xong, Trịnh Kiểm ngửa mặt lên trời nói: đúng là thần nhân. Rồi sai người đến thôn Bố Vệ rước hậu duệ của ông Lê Trừ, là anh của vua Lê Thái Tổ, tên là Duy Bang lên làm vua, tức là vua Lê Anh Tông, dân gian thường gọi là chúa trộm. Họ Trịnh mượn tiếng nhờ nhà Lê nhưng nắm thực quyền điều hành chính sự, còn nhà Lê nhờ họ Trịnh lo đỡ cho mọi chuyện chính sự. Hai bên nương tựa lẫn nhau tồn tại hơn 200 năm. Bởi thế mới có câu Lê tồn Trịnh tại, Lê bại Trịnh vong. Cao bằng phi thiền, cả diên số thể. Năm 1592, Trịnh Tùng còn Trịnh Kiểm thúc quân tổng tiến công ra Bắc, quân Mạc đại bại. Cuối năm 1592, Trịnh Tùng đánh đến thành Thăng Long, cha con Mạc Hậu Hợp và Mạc Toàn thua chạy rồi lần lượt bị mất và bị hai bình. Khi này, nhà Mạc đã lâm vào cảnh khốn cùng, ngàn cân treo sợi tóc. Nhớ đến cụ Nguyễn Bỉnh Khiêm trước từng làm quan dưới triều nhà Mạc, bên sai người đến nhờ cụ chỉ đường dẫn lối tránh họa diệt vong. Nguyễn Bỉnh Khiêm khuyên vua tôi nhà Mạc rằng Cao bằng phi thiền, cả diên số thể, nghĩa là đất Cao Bằng tuy nhỏ nhưng dựa vào đó có thể kéo dài được vài đời. Nhà Mạc sau đó nghe theo lời ông và giữ được đất Cao Bằng gần 80 năm nữa. Hoành sơn nhất đái, vạn đại dụng thần. Lại nói, khi Nguyễn Kim bị Dương Trắc Nhất đầu độc chết, quyền lực trong triều rơi vào tay Trịnh Kiểm. Con trai thứ của ông là Nguyễn Hoàng thấy anh cả mình là Nguyễn Uông bị Trịnh Kiểm giết nên rất lo sợ. Trịnh Kiểm cũng thấy Nguyễn Hoàng lập được rất nhiều chiến công trong các cuộc chinh phạt nhà Mạc, còn được phong tước Đoàn Quận Công, công danh đang ngày càng lên cao nên bắt đầu ghen ghét tính chuyện loại trừ ông. Nguyễn Hoàng một mặt cáo bệnh, cốt giữ mình kín đáo để Trịnh Kiểm khỏi nghi ngờ, mặt khác ngầm sai thuộc hạ tới xin khai thị của Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Khi đó Nguyễn Bỉnh Khiêm nhìn núi non bộ trước sân ngầm lớn rằng Hoành sơn nhất đái, vạn đại dung thân, nghĩa là một dải núi gang có thể dung thân muôn đời được. Sứ giả đem câu ấy về thuật lại, Nguyễn Hoàng hiểu ý, vô cùng không phục Trạng Trình vì khả năng thần cơ diệu toán nhìn xa trông rộng. Ông lập tức nhờ chị ruột mình là bà Ngọc Bảo, vợ Trịnh Kiểm, xin Trịnh Kiểm cho vào trấn thủ cùng Thuận Hóa, tức là khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế ngày nay. Lúc đó Trịnh Kiểm đang đánh nhau sống chết với nhà Mạc, thấy đẩy đi được mối họa lớn luôn kè kè bên cạnh mình, liền đồng ý ngay. Nguyễn Hoàng vào vùng Thuận Hóa khẩn hoang lập ấp dựng lên nhà Nguyễn, sau này dân gian với ông là Chúa Tiên hay Nguyễn Thái Tổ, người đặt nền móng cho sự khai sáng của triều đại vua chúa cuối cùng của Việt Nam, triều Nguyễn. Vậy là với 3 lời khuyên của mình dành cho Trịnh Kiểm, Nguyễn Hoàng và họ Mạc, Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm đã định hình lịch sử Việt Nam trong hàng trăm năm tiếp theo.
Vị ẩn sĩ không quay lưng với cuộc đời. Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm là nhân vật kỳ tài hiếm có trong lịch sử Việt Nam. Dù là một ẩn sĩ nhưng không phải đi vào núi sâu rừng già quay lưng với cuộc đời, mà ông quay về sống giữa nhân gian, mở lớp dạy học trò, sống bình dị, gần gũi với dân chúng. Trong cảnh thế đạo nhân tâm suy vi, ông vẫn tin vào giáo dục có thể cải tạo được nền đạo đức xã hội đang lao dốc, luôn tự rèn luyện mình, nêu cao phẩm chất thanh khiết của một nhà giáo. Nhiều học trò của ông sau này cũng trở thành những người có đạo đức và đỗ đạt như Phùng Pháp Quan, Lưu Hữu Giác, Nguyễn Dữ, Giác Hải. Cùng với Chu Văn An, Lê Quý Đôn, ông mãi mãi là tấm gương sáng về giáo dục trong lịch sử Việt Nam, được người đời nghìn năm kính ngưỡng. Không những ông quan tâm tới tình hình đất nước trong thời đại mình sống, mà còn lo lắng cho vận mệnh đất nước trong hàng trăm năm tiếp theo. Nguyễn Bỉnh Khiêm viết trong bài thơ Cự Ngao Đới Sơn thuộc tập thơ Bạch Vân Am Thi Tập, ông viết rằng: Biển Đông vạn dặm giang tay giữ, đất Việt muôn năm vững trị bình, chỉ những phù quý xin gắng sức, cõi bờ xưa cũ tổ tiên mình. Câu này là lời khuyên của Trạng Trình với thế hệ sau, phải nắm giữ được Biển Đông thì đất nước mới thái bình, thịnh trị muôn đời. Thời đó, Biển Đông còn hoang sơ, không được chú ý như bây giờ, các vương triều phong kiến Trung Hoa cũng không ngó ngàng gì tới. Vậy mà ông đã nhìn thấy được tầm quan trọng của Biển Đông trong tương lai hàng trăm năm sau. Có thể nói, với bài thơ Cự Ngao Đới Sơn, Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm là người đầu tiên trong lịch sử Việt Nam nhận thức được tầm quan trọng của việc gìn giữ chủ quyền Biển Đông. Kính thưa quý vị, theo văn hóa truyền thống, cuộc đời con người là đã được an bài. Những nhà tiên tri bói toán bằng một cách nào đó mà có thể biết được thiên cơ của trời đất. Bói toán vốn dĩ là việc tiết lộ thiên cơ nên rất dễ vi phạm luật trời. Những nhà tiên tri thầy bói ngày xưa thường xem bói để khuyên con người bỏ điều ác, làm điều thiện, qua đó mà cải biến vận mệnh, không làm ra việc trái với thiên ý. Nguyễn Bỉnh Khiêm cũng vậy, ông dùng tài năng của mình để giúp nước, giúp đời. Ta không chỉ khâm phục ở tài năng tiên tri vô cùng chính xác, mà còn khâm phục bởi nhân cách cao thượng của bậc chiến sĩ tài đức vẹn toàn. Dù đã qua nhiều thế kỷ, nhưng ông mãi mãi là tấm gương sáng để hậu thế noi theo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hãy giúp chương trình Tàng Kinh Các ngày càng phát triển. Xin hãy vui lòng ấn nút đăng ký và ấn nút chuông thông báo để đón xem chương trình mới nhất và chia sẻ rộng rãi để giúp quý khán giả khác cũng nhanh thành công hơn. Cho đi là được nhận lại. Xin cảm ơn.